chào mừng các bạn trở lại với kênh youtube của tôi đập tan nỗi đau đêm dài lặng lẽ trái tim rơi vào nỗi nhớ hình bóng ai kia dần phai mờ trong sương khói những kỷ niệm xưa giờ chỉ còn là hư vọng trong tim ta chỉ còn lại nỗi đau không thể nói thành lời xóa tan nỗi đau để quên đi tình yêu đã mất xóa tan nỗi đau để bắt đầu cuộc sống mới dù biết rằng tình yêu kia không thể quay trở lại nhưng trái tim ta vẫn không thể ngừng nhớ nhìn thấy hình bóng em trong giấc mơ mỗi đêm làm trái tim ta nhói đau nhưng cũng không thể quên tình yêu kia giờ đây chỉ còn trong ký ức và trái tim ta vẫn không thể ngừng yêu xóa tan nỗi đau để quên đi tình yêu đã mất xóa tan nỗi đau để bắt đầu cuộc sống mới dù biết rằng tình yêu kia không thể quay trở lại nhưng trái tim ta vẫn không thể ngừng nhớ. Và giờ đây, trái tim ta vẫn còn đau. Nhưng ta biết rằng mình phải tiếp tục đi. Xóa tan nỗi đau để quên đi tình yêu đã mất. Và bắt đầu một cuộc sống mới, không em. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn like và subscribe, đăng ký kênh để không bỏ lỡ video mới nhất từ tôi. Chúc các bạn vui vẻ và thoải mái nhất mặt cười với đôi mắt cười